Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một video clip để giới thiệu và chia sẻ với anh em về meta sắp tới của các chiếc máy bay ném bom Mỹ và cái sĩ quan mới là thần chết. Ok. Rồi, trước tiên là anh em nhìn thấy đây là thông tin của một chiếc máy bay ném bom Mỹ ở cấp độ 8.0 level 200 và full cải tiến cũng như là đồ đạc và linh kiện anh em có thể nhìn thấy như thế này. Tuy nhiên là ở bản cập nhật 5.1 vừa qua thì chúng ta có thể thấy được rằng số lượng của con bom Mỹ này nó đã bị giảm đi rất rõ rệt. Số lượng ở đây mình đề cập đến là những người chơi thiên về bom Mỹ đã bị giảm đi. Tại sao lại như vậy? Cái thứ nhất là việc phát hành bản cập nhật 5.1 vừa qua thì nhà phát hành đã đem đến cho chúng ta một cái cơ chế mới liên quan đến cái tường thành kiên cố. Thì cái phần tường thành kiên cố này hiện tại đã được mở cho hầu hết tất cả các người chơi mà không cần phải đạt đủ điều kiện như ngày xưa là phải nâng cấp tất cả các toàn bộ công trình lên level 32 nữa. Mà hầu như bây giờ là chúng ta chỉ cần lên tường 32 là đã có thể unlock được cái tường thành kiên cố này và bắt đầu nâng cấp. Thế thì cái tường thành kiên cố này nó có điểm gì đặc biệt? Chúng ta để ý vào cái phần kháng sát thương ở đây. Cái tường thành kiên cố này cung cấp thêm kháng sát thương rất lớn cho các cái căn cứ của anh em khi chúng ta nâng cấp. Và mỗi lần nâng cấp thì nó sẽ tăng cái phần kháng sát thương của đơn vị cũng như là đối với máy bay ném bom. Điều này có nghĩa là đây là một trong số những hình thức nép gián tiếp đối với cái con bom Mỹ. Cái bom của Liên minh Tự do nó sinh ra để ném vào công trình. Nhưng mà hiện tại là cái tường thành kiên cố này nó đã tăng cái phần công trình này lên, độ cứng cáp của nó lên rất nhiều. Chúng ta để ý là đây là cấp 120 với 7,5% dành cho kháng sát thương từ các quả bom. Và 7,5% này nếu như chúng ta nhân với 4 bức tường tất cả thì nó sẽ lên đến con số là 28 đến 29, 30% liền. 30% kháng sát thương từ các quả bom. Và chúng ta lưu ý là các quả bom này nó chỉ có sát thương thuần thôi, chứ nó không giống như các đơn vị về mặt đất. Nó còn có cả sát thương sĩ quan lẫn các sát thương khác. Thì nó, cái phần hỏa lực và cái phần sát thương nó sẽ rất lớn. Nhưng đối với các quả bom nó chỉ có sát thương từ các quả bom đơn thuần. Mà việc giảm đi 30% sát thương từ các quả bom này nó sẽ khiến cho là các cái chiếc đợt ném bom của anh em nó sẽ yếu đi và nó không đạt được hiệu quả cao lắm. Đấy là cái thứ nhất. Đúng không? Cái thứ hai là liên quan đến cái pháo phòng không. Cái pháo phòng không này thì ở các phiên bản trở về trước thì nó khá là phế. Tuy nhiên là phiên bản 5.1 trở lại đây thì nhà phát hành cung cấp thêm một cái phần nghiên cứu nữa là AA Firebase. Tức là khi chúng ta nghiên cứu cái Firebase, cái pháo phòng không này thì nó sẽ có khả năng bắn đạn chùm, bắn về tất cả các ném bom, máy bay ném bom. Đây anh em nhìn, có thể nhìn thấy cái dòng mô tả. Có nghĩa rằng là chúng ta sẽ không thể chơi được theo cái kiểu ném bom quần chiến như ngày xưa nữa. Tức là tập đoàn máy bay ném bom tác cờ rồi là bay vào cùng một lúc và ném bom một lúc. Bởi vì là khi chúng ta bay như vậy thì tất cả những chiếc máy bay yếu hơn bay đằng sau cũng sẽ đều bị dính sát thương từ các cái pháo phòng không này. Và cái việc như vậy thì nó sẽ gây ra sự tốn kém hơn rất là nhiều so với cái thời ngày trước. Đó. Cho nên là nếu như mà anh em có để ý thì ở bản 5.1 gần đây ít có thể thấy được cái chiến thuật ném bom diện rộng hoặc là ném bom theo dạng bầy đàn giống như các cái thời 5.0 trở về trước nữa. Suy cho cùng là có những cái cuộc ném bom thì chỉ dành cho những cái mục tiêu bị có cái lượng độ bền cực thấp. Đấy, và đang ở hậu phương của kẻ địch thì chúng ta có thể là ném bom để cho anh ta một cái vé bay lên trời và bay về hàng hậu phương. Chứ còn đối với những cái base, những cái căn cứ mà đang có full độ bền thì rất ít thấy các cái cuộc ném bom mà dạng là huy động và rất nhiều, một số lượng lớn máy bay ném bom để tấn công nữa, mà thay vào đó sẽ dồn cho các đơn vị về mặt đất. Một cái điểm thứ hai nữa là
chúng ta có thể thấy là số lượng của máy bay ném bom của sư đoàn của Liên minh Tự do nó ít đi, bởi vì là khi mà nâng cấp lên các đơn vị hiện đại thì cái lượng buji, anh em hay gọi là buji, nó rất là tốn kém, dành cho máy bay cực kỳ tốn kém, mà anh em sẽ phải đầu tư vào, một là các chiếc tiêm kích, hai là máy bay ném bom. Thế thì để đạt hiệu quả cao hơn cho mặt bằng chung của liên minh thì chúng ta hầu như chỉ dành cho các cái chiếc tiêm kích thôi. Còn máy bay ném bom thì tầm mini boat hoặc là boat trở lên thì mới có thể chơi được. Nhưng mà hầu hết là chơi máy bay ném bom thì mini boat thì họ sẽ ưu tiên sang các máy bay ném bom của đảng trật tự hoặc là sư đoàn tiên phong là chính, bởi vì chúng ta có thể là tiêu diệt các đơn vị ở mặt đất đang đi lẻ hoặc là đang tham gia vào các cái tập đoàn quân nó dễ dàng hơn. Ok. Thế thì đấy là một vài cái quan sát của mình liên quan đến cái số lượng đang hạn chế dần về các chiếc máy bay ném bom của Liên minh Tự do. Và anh em có thể cảm thấy cái độ phế cũng như là độ bị nét một cách gián tiếp hoặc là trực tiếp đối với những người chơi. Tuy nhiên là chúng ta sẽ có một màn comeback rất lớn cũng như thay đổi về meta rất lớn liên quan đến chiếc máy bay ném bom của Liên minh Tự do. Tại sao mình lại nói như vậy thì mời anh em xem về cái sĩ quan này. Và trong cái video clip, phần sau của video clip này thì mình sẽ tập trung nói sâu hơn về anh chàng này để chúng ta thấy được rằng là cái độ nguy hiểm của các chiếc máy bay ném bom của Liên minh Tự do nếu như mà nó rơi vào tay của mini boss tầm trung trở lên, hoặc là nếu như anh em có đầu tư. Được chưa? Rồi, trước tiên thì giới thiệu qua về anh chàng này. Anh chàng này là sinh ra là để ném bom, là có thuộc tính về bomber và carpet bomber. Đó, và anh chàng này sẽ nhận được rất nhiều các cái hiệu ứng có lợi nếu như càng ném được nhiều quả bom. Thì anh chàng này là một sĩ quan của sư đoàn tiên phong, nhưng mà nó sẽ phù hợp với nhiều các cái đơn vị máy bay ném bom của phe khác hơn là của xe sư đoàn tiên phong. Tại sao lại như vậy anh em hãy cùng xem cái bộ kỹ năng của anh chàng này. Cái kỹ năng chiến thuật đầu tiên của anh ta là gì? Mỗi lần anh ta ném bom thành công thì sẽ tăng sát thương lên đến 18% và cộng dồn được 5 lần. Điều đó có nghĩa rằng nếu như anh ta ném đến quả bom thứ 5 thì cái lượng sát thương của quả bom nó gây ra lên đến 90% anh em ạ. Một cái con số rất lớn, cộng dồn rất lớn lên đến 90%. Vậy là cái quả bom thứ 5 nó cực kỳ là thấm, nó cực kỳ là đau. Chưa hết đâu ạ. Cái kỹ năng thứ hai là kỹ năng tăng hỏa lực cho các máy bay ném bom là 30% nữa. Hỏa lực một con số rất lớn là 30%. Kỹ năng thứ ba là tăng kháng cho các cái máy bay ném bom để chúng ta có độ cứng cáp hơn khi chúng ta tham gia ném bom ở trên mặt trận, trên chiến trường, là 15% kháng. Một cái con số cũng cực kỳ là tuyệt vời. Và kỹ năng thứ tư, một kỹ năng rất ấn tượng ở đây, liên quan đến khả năng hồi máu, hồi sinh lực, là mỗi lần anh ta giết được một đơn vị của địch thì sẽ có khả năng 40% là hồi được máu với cái hệ số hồi phục là 500. Một cái con số 500 nghe tưởng chừng rất nhỏ nhưng mà nó ảnh hưởng đến cái khả năng hồi phục cũng rất nhiều. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì chúng ta hình dung là cứ mỗi lần nó giết được một con lính là nó có 40% để nó hồi. Cái 40% này là một cái con số cực kỳ lớn. Nếu như chúng ta có khả năng ném diện rộng, mà đã ném diện rộng thì sẽ khả năng chết rất nhiều lính. Mà đã chết rất nhiều lính thì nó sẽ hồi phục rất lớn. Một cái điểm mà mình cần kiểm tra ở đây là cái chữ một đơn vị lính này. Có nghĩa rằng là một cái con lính của đối phương hay là một cái unit ở bên trong của cái con lính đấy. Ví dụ như là xe tăng hạng nhẹ thì sẽ có 30 xe. Vậy thì chỉ cần giết một trong 34 cái xe đó là được, hay là phải giết cả 34 xe? Thì cái này có lẽ là cần phải kiểm tra. Vậy thì hẹn anh em ở trong các video clip liên quan đến test cái kỹ năng của anh chàng này. Ok. Rồi cái phần tiếp theo là cái kỹ năng mà khi chúng ta thức tỉnh. Anh chàng này khi mà được thức tỉnh lên thì sẽ có khả năng ném một quả bom và đưa cái phần sát thương lên đến hệ số là 2500. Cái một quả bom này mình không rõ là nếu như mà triển khai lên cho con bom Mỹ thì nó sẽ tác động thế nào, và mỗi mục tiêu bị tác động thêm thì sẽ giảm đi 20%.
Điều này thì mình cũng cần phải kiểm tra xem là với 7 mục tiêu của một cuộc ném bom của máy bay ném bom của Liên minh Tự do thì nó sẽ được giảm như thế nào? Giảm đều cho 7 mục tiêu hay là nó sẽ tính như thế nào trong một cái cuộc ném bom giải thảm như vậy thì có lẽ là cũng cần phải đợi chờ thêm để kiểm thử thêm. Nhưng mà cái hệ số sát thương là 2500 là một cái con số lớn nhất trong cái trò chơi game này ấy nhé. Đồng thời là cái con số 2500 này có thể được cộng thông qua hỏa lực là 30%, và nếu như cái phần sát thương mà nó được cộng dồn của cái kỹ năng chiến thuật là 90% sát thương nữa thì cực kỳ là tuyệt vời. 90% tức là cái quả ném bom cuối cùng là được 90% sát thương cộng với lại hệ số 2500 này thì đúng là quá là tuyệt vời. Và sau khi ném xong như vậy, ném ra quả bom như vậy thì nó sẽ tăng tốc độ bay là 20%. Cái này nó cũng rất là hữu ích cho chúng ta khi mà chúng ta ném bom ở trận địa. Và khi ném bom xong thì nó sẽ rút về căn cứ của chúng ta nhanh hơn. Tốc độ bay là nhanh hơn là 20%. Được chưa? Thì khi đó thì cái chiếc máy bay của chúng ta nó khá là yếu, bởi vì nó đã phải chịu một lượng hỏa lực, một lượng sát thương từ kẻ địch rất nhiều và rất lâu rồi. Thì 20% này cực kỳ là đáng giá. Được ạ? Thế thì đối với anh chàng này thì ai sẽ là người cặp sĩ quan phù hợp nhất đối với anh ta? Thì hiện tại là dựa vào cái kỹ năng chiến thuật mà chúng ta có thể đưa Tiểu Tiên Vàng là một trong số những cô nàng có thể tối đa hóa được cái lượng sát thương của anh chàng này. Bởi vì Tiểu Tiên Vàng có khả năng là ném đến quả bom thứ 5. Ngoài cái 4 quả bom giống như các sĩ quan khác thì sau khi ném xong thì cô nàng này có thêm một cái quả bom thứ 5. Đồng nghĩa với việc là cái quả thứ 5 này nó sẽ tăng sát thương lên đến 90%. Đồng thời là các kỹ năng của cô nàng này cũng rất bổ sung rất lớn dành cho các quả bom, điển hình là bút sát thương lên đến 15%. Nếu như vậy là cái quả thứ 5 nó sẽ có khả năng lên đến 115% sát thương, một cái con số cực kỳ là tuyệt vời. Hỏa lực ở đây cô cũng búp cho hỏa lực là 30% phần hỏa lực nữa. Đấy. Và cái độ cơ động này nó sẽ giúp cho các cái đơn vị máy bay ném bom của chúng ta nó sẽ có khả năng né tránh cũng như là cứng cáp hơn ở trên chiến trường. Đó. Thì đây là cái cặp bài tuyệt vời và có lẽ là mình cũng đánh giá cao cái cặp này. Cái cặp thứ hai mà chúng ta có thể cân nhắc đấy chính là liên quan đến El Castro. Cái sĩ quan El Castro này có một kỹ năng liên quan đến việc là đốt cháy các đơn vị lính của địch. Cái phần đốt cháy này nó sẽ có hệ số sát thương là 1350, cũng là cực kỳ lớn. Đó, và khi đốt cháy này thì các đơn vị địch ở bên dưới nó sẽ có khả năng bất động, đứng im trong 2 giây để đủ để chúng ta có thể ném thêm các đợt ném bom khác mà không bị trượt. Được chưa? Đấy, thế thì cái cặp này nó sẽ gây ra một cái lượng sát thương cực kỳ cao. Ngoài cái việc mà 2500 của thần chết ra thì chúng ta còn có 1350 của cái anh chàng El Castro này. Đó, một cái con số cực kỳ là tuyệt vời. Ngoài ra thì anh chàng này cũng có những cái kỹ năng mà để hỗ trợ cho cái việc ném bom vào các đơn vị quân ở dưới mặt đất. Đấy là gì? Anh ta sẽ búp sát thương cho các đơn vị khi mà ném vào các đơn vị mặt đất là 22,5%. Đây là một con số cực kỳ tuyệt vời. Tức là chúng ta không ném vào công trình mà chúng ta cứ ném vào đơn vị lính thôi thì cái phần sát thương này chúng ta sẽ nhận được là 22,5%. Cộng thêm những sát thương từ các quả bom rồi từ các cái kỹ năng khác thì cái con số sát thương của quả bom nó lên cực kỳ nhiều. Đó, thì cái anh chàng El Castro này là một trong số những cái anh chàng cũng có thể bắt cặp cực kỳ tuyệt vời đối với Ripper, tức là thần chết nhá. Và cuối cùng có thể là nếu như mà anh em chơi Chim Ưng thì chúng ta cũng có thể là triển khai Chim Ưng đi kèm với thần chết đều được. Nhưng mà đây là một cái lựa chọn là thứ hai sau hai cái lựa chọn kia thôi. Bởi vì là cái Chim Ưng thì chúng ta có thể triển khai trên các đơn vị về tiêm kích được. Và chúng ta khi triển khai Chim Ưng thì chúng ta chỉ tận dụng được cái khả năng chí mạng để chúng ta gây thêm sát thương thôi. Đó, mà nếu như mà không gây ra sát thương chí mạng thì cái quả bom của chúng ta cái chiếc máy bay của chúng ta nó cũng sẽ gây ra được ít sát thương hơn nhá. Đấy. Rồi cuối cùng là một cô nàng không thể thiếu dành cho các máy bay ném bom.
Và nếu như mà chúng ta đang thiếu một slot sĩ quan dành cho chiếc máy bay ném bom, trong trường hợp là anh em chơi 3 máy bay ném bom chẳng hạn, thì phù thủy là một cái lựa chọn cực kỳ tuyệt vời, bởi vì cô nàng này sẽ đem đến cái khả năng phòng thủ rất lớn dành cho các chiếc máy bay. Điều đó có thể đem đến cho các chiếc máy bay của chúng ta cứng cáp hơn, đủ để ném hết 5 lượt ném bom. Nếu như mà chúng ta triển khai với anh chàng thần chết thì chỉ có 4 lượt thôi, thì đủ để ném được 4 lượt máy bay ném bom mà không có tổn thất nặng nề, quá nặng nề, được chưa? Đấy, thì cái bộ kỹ năng của cô phù thủy này nó rất phù hợp với các chiếc máy bay ném bom nếu như chúng ta cần cái sự cứng cáp cho các chiếc máy bay tiên phong khi mà chúng ta lao vào trận địa, được chưa? Rồi, thì đấy là một vài cái cặp bài có thể đi kèm với cái anh chàng phù thủy này. Vậy thì dựa vào cái bộ kỹ năng này cũng như là cái phần thay đổi về một số, sửa đổi về một số cái công trình và công nghệ, thì chúng ta có thể thấy meta tương lai của trò chơi game thì nó sẽ tập trung nhiều hơn vào việc đốt cháy các đơn vị lính mặt đất thay vì là đốt cháy cái cơ sở hoặc là căn cứ của người chơi. Đây là một cái sự thay đổi mà mình thấy ý đồ của dev liên quan đến trò chơi game rất lớn, là mong muốn chúng ta đưa các đơn vị lính chiến đấu ra ngoài chiến trường nhiều hơn, thay vì là các màn solo base cũng như là màn ném bom tập thể giống như các cái thời đại ngày trước nữa. Thì đây là một cái sự thay đổi mình đánh giá rất là cao và nó liên quan đến tính chiến thuật rất lớn. Và khi đó chúng ta sẽ thấy được là cái sự comeback của các chiếc máy bay của Liên minh Tự Do khi mà chúng ta bay ra chiến trường. Đi kèm với anh chàng này nó sẽ đem đến và hy vọng là mình cũng sẽ được gặp nhiều các clip của anh em chia sẻ ở trên các cái chiến trường cũng như là webpad Việt Nam để anh em sẽ có cái nhìn đa chiều và khách quan hơn về cái anh chàng này khi mà chúng ta sắp tới chúng ta có cơ hội để sở hữu anh chàng này ở trong cái quán rượu rồi nhé. Rồi, clip của mình xin phép tạm dừng tại đây bởi vì nó cũng đã khá là dài. Cảm ơn anh em đã dành thời gian theo dõi. Xin anh em một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip test liên quan đến anh chàng này nhé. Rồi, goodbye.